Xin chào các bạn đã trở lại với Phân tích Game. Theo ý kiến của các bạn thì gần đây channel Phân tích Game đã đi theo hướng kinh dị quá nhiều. Nên video này mình sẽ phân tích một tựa game hành động bắn súng. Đương nhiên là đối với Phân tích Game, các bạn luôn muốn mình phân tích thứ gì đó nó thách thức. Nên hành động bắn súng kết hợp với hack não thì có lẽ nó sẽ là Super Hot, là một dự án của Super Hot Team bắt nguồn từ năm 2013 đến năm 2016. Tựa game này xuất hiện trên Steam, đồng thời cho ra mắt phiên bản VR. Cho đến tháng 7 năm 2020, Super Hot ra bản DLC độc lập mang tên Mind Control Delete. Theo mô tả của nhà phát triển, thì Super Hot là một tựa game bắn súng góc 1 mang yếu tố đặc biệt là thời gian chỉ di chuyển khi bạn di chuyển, không có chức năng hồi máu hay nhặt đạn. Bạn bị bao vây bởi kẻ thù và phải làm mọi cách để sống sót. Có nhiều bạn nói rằng đây là một tựa game không có cốt truyện, nhưng thật ra đó là do gameplay nhanh và sự kịch tính của những pha hành động khiến các bạn không để ý. Ngay khi bắt đầu trò chơi, ta vẫn có những dòng hội thoại và rất nhiều manh mối dẫn đến kết luận rằng cốt truyện trong Super Hot có tồn tại. Vì lẽ đó, mình sẽ tóm tắt lại diễn biến của Super Hot. Nó sẽ giúp cho các bạn có cái nhìn tổng thể và hiểu chuyện gì đang xảy ra trong Super Hot. Hãy nhớ rằng đây chỉ là một trò chơi. Những gì xảy ra trong game đều đã được nhà phát triển lên kế hoạch từ trước. Super Hot mở đầu bằng những dòng lệnh khởi động của hệ điều hành iOS. Ta trong vai một nhân vật bí ẩn, mình sẽ đặt tên nhân vật này là người chơi. Người chơi nhận được một tin nhắn mở đầu cuộc hội thoại giữa người chơi và một người bạn của anh ta. Người bạn giới thiệu về một tựa game bắn súng mới nổi tên là superhot.exe, đồng thời đưa đến bản crack của trò chơi này. Khi bật file này lên thì màn hình tự động đi thẳng vào game, không hề có giao diện cụ thể nào. Điều mà người chơi biết là phải nghe theo hướng dẫn của trò chơi và viết hết những tên màu đỏ. Mỗi khi hoàn thành một màn chơi, dòng chữ Superhot sẽ lần lượt xuất hiện và dẫn ta đến một màn chơi khác, và nó cứ liên tục như vậy. Ban đầu trò chơi có vẻ bình thường, nhưng sau một vài bản update thì nó trở nên kỳ quặc. Trò chơi bắt đầu xuất hiện những dòng chữ chớp tắt, những thông báo kỳ lạ và những đoạn hội thoại bí ẩn. Người chơi bắt đầu biểu hiện sự say mê và trở nên nghiện ngập trò chơi này. Anh còn nhận ra mình đang bị theo dõi, và nguy hiểm hơn là anh không thể ngắt kết nối hay thoát game. Càng đi sâu vào superhot.exe, trò chơi này càng thể hiện rằng nó là một thứ gì đó có khả năng nhận thức rất cao. Những dòng hội thoại đỏ xuất hiện nhắc nhở người chơi phải thực hiện đúng theo những gì mà nó yêu cầu. Đến cuối cùng, trò chơi yêu cầu người chơi truy cập vào hệ thống trung tâm dưới hình dạng một kim tự tháp, nhưng mặt khác là đang dụ dỗ anh ta tải lên toàn bộ thông tin trong não của mình. Sau khi toàn bộ thông tin não của người chơi được tải lên trung tâm, trò chơi nói rằng anh vẫn có một điểm yếu, có thứ gì đó đang cản trở anh và yêu cầu anh phải để tâm trí của mình được tự do. Người chơi lúc này đứng trước một căn phòng, trước mặt là một tên màu đỏ đeo kính VR, và tên màu đỏ này không ai khác, chính là mô phỏng lại người chơi đang ngồi chơi Super Hot trong phòng của mình. Sau khi lấy súng bắn vào mô phỏng của chính mình, màn hình trở nên đỏ dần. Những dòng hội thoại đỏ xuất hiện thông báo rằng người chơi đã trở thành công cụ của hệ thống và yêu cầu anh phải gửi file superhot.exe cho bạn bè của mình. Và đó là tóm tắt của Super Hot. Đây là một tựa game phức tạp, hay nói cách khác là nó sẽ hack não theo đúng nghĩa đen, nên hy vọng là các bạn sẽ bắt kịp với việc phân tích. Sau phần tóm tắt, ta đã biết cốt truyện trong Super Hot đề cập đến một tập tin tên là superhot.exe, ẩn dưới dạng một trò chơi bắn súng. Nó thực chất là một virus máy tính. Nó thu hút người chơi đến mức họ không thể dừng lại. Tác động của superhot.exe tăng dần qua thời gian. Ban đầu chỉ là những cảnh báo về thu thập thông tin và theo dõi thói quen người chơi. Khi đã xác định được mục tiêu thì virus sẽ tấn công và bắt người chơi làm theo những điều mà nó muốn. Đến đây, ta sẽ nảy ra câu hỏi, làm sao một virus máy tính lại có khả năng bắt con người, hoặc nói rõ hơn là bắt bộ não của chúng ta tuân lệnh? Điều này dẫn đến nghi vấn rằng bối cảnh trong Superhot không đặt trong thời đại của chúng ta mà là ở tương lai. Khi bắt đầu trò chơi, màn hình khởi động hệ điều hành iOS xuất hiện, đi cùng với dòng mô tả rằng đây là hệ điều hành của tương lai. Vậy là Superhot đã đặt bối cảnh ở một tương lai giả tưởng, nơi mà mọi người khi sử dụng hệ điều hành iOS đi kèm với một thiết bị thực tế ảo. Chính thiết bị thực tế ảo này là cầu nối khiến virus superhot.exe thu thập dữ liệu trực tiếp từ não của người dùng, tạo nên khả năng chiếm quyền điều khiển não bộ. Trong trò chơi, ta sẽ thấy nhiều manh mối chứng tỏ người chơi sau khi trải nghiệm superhot.exe thì mất dần cảm giác với thực tại. Cụ thể là trong một đoạn hội thoại, người chơi đã ghi rằng anh ta không thể điều khiển bản thân, và ngay cả những dòng chữ trong hộp thoại cũng không phải là do tay anh ta nhập vào. Người dùng không hề cảm nhận được là anh ta đang nhập những dòng chữ, nhưng những dòng chữ vẫn xuất hiện theo ý của anh ta. Đó là bằng chứng thể hiện rằng dòng chữ này không nhập bằng tay mà được nhập bằng não của người chơi.
Lần theo manh mối này, ta sẽ suy ra được thời điểm mà người chơi bắt đầu chịu ảnh hưởng của Superhot.exe chính là ngay sau khi anh ta cố mò mật khẩu bảo mật của nó. Nhưng có một điều kỳ lạ là người bạn đã gửi file cho người chơi lại không mò được mật khẩu. Tại sao chỉ có người chơi làm được? Nó cho mình giả thuyết rằng mật khẩu để truy cập Superhot.exe cũng chính là mật khẩu máy tính của người chơi. Chính vì người chơi đã nhập mật khẩu máy tính của mình vào Superhot, nên virus mới sử dụng quyền đó để tấn công hệ thống, chiếm lấy thông tin, đồng thời hack luôn cả não của người chơi. Đến đây thì chúng ta đã biết cách xâm nhập và hoạt động của virus Superhot.exe. Nên hãy đến đoạn cuối khi mà virus đã hoàn toàn kiểm soát người chơi. Nó bắt đầu tẩy não anh ta bằng những dòng chữ chớp tắt, và khi ghép chúng lại ta sẽ có thông điệp như sau. Tâm trí là một phần mềm. Thể xác chỉ dùng được một lần. Hãy để hệ thống giải phóng cho bạn. Rời bỏ thể xác này. Đây rõ ràng là manh mối cho hành động tẩy não và dẫn dụ người chơi chuyển giao tâm trí của mình cho hệ thống. Vậy nếu tâm trí đã được truyền cho hệ thống thì thân xác ngoài đời thực sẽ như thế nào? Thì khi người chơi quyết định bắn hình mô phỏng của chính mình, thì đây cũng chính là điểm checkpoint, xác nhận ngắt kết nối hoàn toàn với cơ thể. Nhưng nếu tín hiệu não tách rời khỏi cơ thể thì thân xác ngoài đời thực sẽ không khác gì cái xác không hồn. Nên mình có giả thuyết rằng ngay từ đầu, virus không chỉ kiểm soát não của người chơi mà nó còn nhân bản não của anh ta. Điều này hoàn toàn có lý, vì khi một bộ não bị nhân bản, ta sẽ có hai bộ não cùng mang nhận thức tồn tại về một thể xác vật lý. Vì thế, nó phải cấu trúc lại nhận thức của bộ não mới và sử dụng thông tin có sẵn để trở thành công cụ lây lan virus cho người khác. Điều này khiến cho cái kim tự tháp mà chúng ta thấy trong trò chơi không khác gì một ổ lưu trữ dữ liệu. Nhưng khi dữ liệu là tâm trí của loài người, thì kim tự tháp lúc này sẽ là tượng trưng cho tri thức của nhân loại. Việc loại bỏ thể xác chính là muốn nói đến sự khai sáng. Vậy tổng hợp lại chúng ta có các từ khóa là kim tự tháp, tri thức, khai sáng và lan truyền. Nó hoàn toàn đặt nặng chủ nghĩa hoàn hảo, nên khả năng cao Superhot.exe là công cụ của hội kính Illuminati. Vì đa phần những chủ đề mang tính đề cao tri thức và nhận thức tồn tại luôn xoay quanh hội kính này rất nhiều. Nếu vậy thì Superhot trong hai bản PC và VR chính là muốn đề cập đến sự lây lan của Superhot.exe, đồng thời là một công cụ lưu trữ tri thức của nhân loại. Nó khai sáng cho người dùng rằng tâm trí họ là tất cả và phần thể xác chỉ là vỏ bọc. Ngay cả trong bản DLC, Superhot đã cho người dùng chức năng hack tạo ra những khả năng đặc biệt, nhưng cuối cùng vẫn dẫn dụ họ loại bỏ các chức năng thể xác bên ngoài. So sánh kết thúc giữa bản PC và VR, ta sẽ thấy trong bản PC, người dùng sẽ bắn mô phỏng của chính mình, còn trong bản VR thì người dùng sẽ tự sát. Tại sao lại có sự khác biệt như vậy? Thì hãy nhớ lại trong bản PC, nhiệm vụ cuối cùng của chúng ta là bảo vệ kim tự tháp, còn trong bản VR thì chúng ta lại phải phá hủy nó. Các bạn hãy nhớ rằng, hình ảnh kim tự tháp chính là dấu hiệu của hội kính Illuminati, và đó cũng là lý do vì sao khi bảo vệ nó trong bản PC, ta sẽ được trở thành công cụ của hội, còn khi phá hủy nó, ta sẽ phải chết. Trong một tập tin bí mật mang tên Group.exe, ta sẽ thấy hội thoại của một nhóm chat và nó ẩn chứa vài điều khá thú vị. Cụ thể là có một user đã kể lại rằng anh ta nhìn thấy một người di chuyển giống zombie nhưng đã dùng tay không giết chết 20 người. Có lẽ đây chính là manh mối để ta hiểu rằng sau khi Superhot.exe sao chép lại dữ liệu não của người chơi, có thể nó đã thêm chức năng điều khiển và hoán đổi dữ liệu sao chép với dữ liệu hiện tại, khiến cho người chơi sau khi dừng tiếp xúc với máy tính vẫn có thể bị điều khiển. Có vẻ như mọi thứ đã dần rõ ràng. Sau đây mình sẽ tổng hợp lại các thông tin để trả lời cho câu hỏi chuyện gì đã xảy ra trong Superhot. Theo giả thuyết của mình, Superhot là viết tắt của Superhot Squid, một công cụ của hội Illuminati dưới cái tên Superhot.exe. Tập tin này đã được phát tán trên mạng và lan truyền nhanh chóng trong cộng đồng. Trong Superhot PC, ta sẽ có cá thể số 1 tiếp xúc với Superhot.exe. Chương trình này nhanh chóng sao chép dữ liệu não của anh ta và hoán đổi nó với thân xác hiện tại, hay còn gọi là nghi thức Hot Squid. Điều này khiến cho cá thể số 1 sau khi ngừng tiếp xúc với Superhot.exe, tuy anh ta vẫn bình thường nhưng thật ra trong đầu của cá thể số 1 lúc này là bộ não copy. Bộ não thực sự đã được tải lên hệ thống và trở thành một chương trình có nhận thức, rồi từ đó tiếp tục lây lan cho những người khác. Trong Superhot VR, ta sẽ có cá thể số 2. Anh ta cũng tiếp xúc với Superhot.exe và cũng bị sao chép lại dữ liệu não, nhưng cá thể số 2 phải kết thúc thân xác của anh ta ở thế giới thật bằng cách tự sát. Trong DLC Mind Control Delete, cá thể số 3, cá thể này sau khi tiếp xúc với Superhot.exe thì không hề bị gì cả, cho đến khi anh ta tiếp tục muốn chơi thêm. Trong quá trình chơi này, anh ta mở khóa những chức năng hỗ trợ mới, khiến anh ta càng say mê đi sâu vào nó. Đến cuối cùng, cái chức năng bỗng nhiên biến đổi và từ những chức năng hỗ trợ, chúng thành những chức năng loại bỏ. Và cuối cùng, hệ thống đã loại bỏ hết những chức năng mang tính con người của anh ta, như là hoạt động, mục đích, cảm xúc đều đã bị xóa. Trong lúc này, nếu cá thể số 3 không làm gì,
thì anh ta sẽ mắc kẹt mãi mãi trong hệ thống. Còn nếu di chuyển và tìm ra được lối thoát bí ẩn, anh sẽ có thể phục hồi lại các chức năng đã bị xóa trước kia. Superhot vẽ cho chúng ta một câu chuyện phức tạp về lý tưởng hoàn hảo của hội Illuminati, khai sáng rằng thể xác và cảm xúc của con người là hữu hạn, nhưng ý chí và tri thức là thứ sẽ tồn tại vô tận. Lưu trữ tri thức và ý chí chính là thứ duy trì sự tồn tại của loài người và là vũ khí để chống lại những quyền lực ẩn mình trong vũ trụ. Đó là thứ sáng suốt nhất mà loài người cần, phải và sẽ làm. Super hot. Và đó là giả thuyết của phân tích game cho cốt truyện trong tựa game Superhot. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn hãy comment bên dưới nha. Và hãy nhớ, những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên để lại một like, share và theo dõi cho phân tích game. Mình là Gino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.